Xin chào các bạn, canh su hào nấu cùng với cà rốt này, thêm cà chua và ít sườn thăn lợn rất ngon. Canh có độ thanh ngọt và rất dễ ăn, các bạn ăn vào lúc nóng thì cảm thấy rất dễ chịu đấy ạ. Cùng Cúc Béo nấu món canh ngon và bổ dưỡng này nhé. Nguyên liệu của món canh này thì ngoài su hào thì như mình đã chia sẻ thì mình sẽ kết hợp nấu thêm cùng với cà rốt này, cà chua và ít sườn than lợn. Rau gia vị thì sẽ có hành lá, rau mùi ta, thêm hành tỏi băm nhỏ cùng với các gia vị nêm nếm thông thường. Đầu tiên thì mình sẽ trần sườn cho sạch đã nhé. Mình nấu sôi nước, thả vào một chút muối hạt và khi nước sôi thì mình cho sườn vào. Mình trần nhanh khoảng tầm 1 phút rồi mình vớt ra, rửa sạch lại sườn. Tiếp theo thì mình sẽ cho một thìa canh bột nêm vào, mình ướp sườn để sườn nó có cái độ đậm. Các bạn có thể ướp bằng bột canh, bột gia vị hoặc là nước mắm thì tùy vào thói quen nấu nướng của gia đình nhé. Sau khi ướp gia vị thì mình sẽ để riêng sườn ra đây đã nhé, để mình đi thái su hào và cà rốt ạ. Su hào và cà rốt thì thường là mình sẽ thái thành những cái khối hình vuông hoặc là hình chữ nhật vừa ăn. Mình có dùng dao răng cưa để mình cắt gọt để giúp cho cái miếng su hào nhìn được đẹp mắt hơn. Cách cắt gọt su hào để nấu canh thì mình hay làm giống như mà khi mà mình làm nấu canh khoai tây ạ. Các bạn có thể cắt như mình hoặc là bào sợi này hoặc cắt miếng dài nhé. Cà chua thì mình sẽ bổ muối cao thôi. Hành lá và rau mùi thì mình thái nhỏ. Như vậy là nguyên liệu đã chuẩn bị xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi nấu sườn cho sườn nó có cái độ mềm đã. Trước hết thì mình sẽ xào sườn với hành tỏi đã phi thơm cùng với một ít mỡ lợn hoặc là dầu ăn nha các bạn. Mình xào cho sườn nó săn săn lại rồi mình cho nước vào để nấu canh. Nay nấu cho 5 người ăn cho nên là mình sẽ sử dụng là 1,5 lít nước. Và mình sẽ tăng nhiệt độ cho nước canh nó nhanh sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ hạ nhỏ lửa và hớt bỏ bọt đi, đậy nắp nồi và sẽ nấu sườn khoảng tầm 25 đến 30 phút cho sườn nó có cái độ mềm. Và sau gần 30 phút nấu ở lửa nhỏ thì lúc này sườn nó đã có cái độ mềm nhất định rồi thì mình mới cho cái su hào này, cà rốt và cà chua vào và tăng nhiệt hơn một chút. Và khi canh bùng sôi lại thì mình sẽ nêm nếm gia vị vừa ăn. Khẩu vị gia đình như thế nào thì các bạn nêm nếm cho vừa vị nhé. Nhưng mình thì sẽ nêm bột canh này, thêm bột nêm. Nếu mà dùng bột ngọt thì mình cho vào một chút xíu thôi ạ. Mình sẽ tiếp tục nấu thêm khoảng 10 đến 12 phút nữa. Bởi vì mình cắt cái miếng khúc nó cũng dày, cho nên là mình cần tầm đấy thời gian để cho su hào và cà rốt nó có cái độ chín mềm. Cuối cùng thì mình sẽ cho hành lá và rau mùi ta vào. Mình khuấy đều rồi tắt bếp và cho canh ra bát. Canh ăn lúc nóng cho ngon nha các bạn. Canh su hào nấu cùng với cà rốt thêm sườn thì nó có cái độ ngọt thanh dịu, lại thoảng thêm một chút chua dịu nhẹ nhàng của cà chua thì rất ngon miệng. Canh này thì có cái tác dụng là giải nhiệt tốt này, tăng sức đề kháng, cho nên thỉnh thoảng các bạn nấu cho gia đình cùng ăn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau của Cúc Béo ạ.